Ôi trời Trời ơi. ơi. Welcome to Bar Stories. Trời Chị Tô Nhi, ơi. chị Huyền cô mời ngồi, mời ngồi. Là tôi bị dẫn dụ vô đây ư? Chứ bao giờ chị Ai? Hai người này đã thông đồng với nhau. Em không thể dẫn dụ bởi vì là sau khi mà gặp chị Tonya trong show thì có lẽ là phải nhờ chị Tonya hướng dẫn để trị liệu cho bản thân. Dạ, mời ngồi, mời ngồi. Đầu tiên em giới thiệu với hai người về cái không gian của Kai Contemporary Izakaya. Đây là một cái dạng Izakaya, là cái nhà hàng kiểu Nhật mà dành cho những người mà đi làm về sau giờ làm là họ sẽ cần một cái nơi để xả stress. Dustin thì mê whisky. Macallan là cái thương hiệu whisky mà Dustin thích nhất. Dạ, cái chai Macallan này á, nó có số 15, tức là 15 tuổi, ủ từ 3 thùng gỗ khác nhau, nó có 3 cái thùng. Triple cask mature. Em muốn cho mọi người ngửi thử. Khi mà mình ngửi, mình sẽ thấy có mùi cam và sô cô la, là hai cái hương vị rất đặc trưng của cái chai triple cask mature. Và mỗi một cái chai nó sẽ có những cái hương vị khác nhau tùy vào cái gỗ sồi mà người ta làm cái thùng để người ta ủ rượu whisky á, nó sẽ cho ra những cái hương vị. Mình thử nhấp một vài ngụm ở trong mà mình nhai rượu, gọi là nhai rượu trước khi nuốt, nhai 10 giây trước khi nuốt. Nhai thật lâu để cho cái cồn nó bay hơi bớt, để mình không có bị sốc. Thích quá, dụ được chị Tô Nha uống rồi. It's like the first time I met you. It's when I'm ready for something new. Mùi cam có ok không? Mùi cam, sô cô la, hoa quả khô. Và em sẽ làm cái món đầu tiên cho chị Tô Nha, nhẹ nhàng thôi. Strawberry lychee martini. Martini nó có hai thành phần, là nó có vodka hoặc là gin, và sau đó là vermouth. Nhưng mà mình có thể biến tấu bằng các loại nước trái cây, mình dầm vào, mình có thể có dâu nè, có vải nè. Ôi, một cái màu nó thiệt là ngọt ngào. Tôi vẫn hay nghĩ tôi là cái người phụ nữ có hàm lượng đàn ông khá cao, cho nên bây giờ khi tôi nhìn cái ly này được dành cho mình, tôi cảm thấy nó cũng có chút sai sai. Thật ra những ly rượu nó cũng chẳng có giới tính đâu chị. Dù nó đẹp như vậy rồi làm sao mà uống. Thế chị Huyền thì mình sẽ làm một whisky 7up gừng. Strawberry lychee martini, và đây là whisky 7up. Sức khỏe, tình yêu, sắc đẹp. Ôi, tại sao nó có thể hấp dẫn như vậy? Đối với whisky thì nó có rất là nhiều những cái lớp mùi khác, và những mùi này nó rất là độc. Khi mà nó được pha và đã được thêm các vị khác vào thì mùi whisky nó không còn nồng như vậy nữa. Và bỗng nhiên nó đơn giản hơn rất nhiều, nó nhã nhặn hơn rất nhiều. Nó giống như là fusion nên nó có thêm gừng. Cái gừng khi mà mình đưa những cái gia vị, và giống như người ta hay nói là gừng này, tiêu là đồ để nấu ăn, nhưng mà mình đưa vào thức uống thì nó sẽ có cái cảm giác đó. Khi chị tiếp nhận cái ly này và chị uống một tí cùng với cái việc đó là ngắm quả vải nãy giờ thì chị có một chút hoang tưởng về bản thân, đó là chị nghĩ ngay tới Dương Quý Phi. Tại sao? Đúng rồi, Dương Quý Phi gắn liền với quả vải. Dương Quý Phi rất thích Lệ Chi. Cái nét đẹp hình thể của cái thời kỳ đó, cái chuẩn về vẻ đẹp thì Dương Quý Phi là một người phụ nữ đầy đặn. Đúng rồi. Chị hết rồi, chị chỉ nói tới đó. Chị Tô Nha thì là giảng viên tâm lý và giáo dục. Bây giờ theo mọi người nghĩ thì giảng viên tâm lý giáo dục thì công việc của họ là gì? Chúng ta hiểu về tâm lý con người với nhiều mục đích khác nhau. Hiểu tâm lý để giáo dục là một trong những cái nhiệm vụ rất là quan trọng, và nó được ứng dụng ngay trong trường học. Cái công việc của chị là công việc như bao giảng viên bình thường khác, có nghĩa là công việc chính vẫn là công việc giảng dạy. Đam mê của chị là việc giảng dạy hay là việc tìm hiểu tâm lý con người? Đam mê của chị đó là được làm việc với con người.
hiểu về người khác để soi chiếu lại mình, và hiểu về người khác để chọn một cái cách sống cho nó phù hợp, và hiểu về người khác để cải biến cộng đồng người cho cái cộng đồng người đó nó tốt hơn. Trong suốt cuộc đời sự nghiệp của chị thấy những vấn đề nào nổi cộm nhất? Con người á, chỉ xoay vần đúng hai cái điều mà làm cho họ cảm thấy khổ tâm, dằn vặt và luôn bị bế tắc. Một là hiểu về mình, và hai đó là hiểu về cái người mình yêu. Cha mẹ sẽ luôn khổ tâm với cái việc là tôi không hiểu được con tôi. Một anh chồng, một cô vợ sẽ luôn cảm thấy bế tắc vì chồng tôi đang muốn gì, vợ tôi đang muốn gì. Các cô cậu trẻ đang trong quá trình chinh phục nhau thì đối phương nghĩ gì. Và cái quan trọng là họ cũng bắt đầu sợ hãi có, bất an có, tự tin một cách thái quá cũng có. Đó là thực ra cái định vị cho bản thân họ là ở đâu là phù hợp, và cái gì là cái được đặc tả về chính họ nó chính xác. Con người ta luôn đi tìm hiểu hai cái điều đó. Vậy là quá phù hợp với cái vị trí guru của chương trình Love is Blind. Đó cũng là lý do tôi nhận lời đến với vị trí guru. Lát nữa mình sẽ nói về guru của Love is Blind sau. Tại vì chắc chắn là sẽ không thể thiếu một cái nhân vật nữa. Rồi tôi đoán, tôi bắt đầu đoán. Mà tôi nghĩ tôi đoán đúng. Rồi. Chị Huyền thì lại là một stylist, là một người trẻ cũng rất sâu sắc, Đúng. nhưng cũng rất rối rắm. Trước đây những công việc mà chị làm đã đi qua những công việc nào? Từ hồi lớp 8 hay sao á, là chị muốn chị thành kiến trúc sư. Em thì là đúng nghĩa là một người sống bằng hình ảnh. Sau đó là em cũng tự hướng mình để thi vào trường kiến trúc, nhưng sau đó thì cũng đã không học trường kiến trúc nữa. Và em đã học sản xuất chương trình truyền hình. Học xong á, em đã không theo cái đó nữa. Em lại chuyển qua một cái ngành lúc đó là nó giống như một cái duyên. Đấy là ngành truyền thông và sự kiện. Quãng thời gian làm truyền thông và sự kiện thì em cũng bị trắc trở, bởi vì là có thể là may mắn nó đến sớm. Em kiếm được nhanh và cũng khá là thành công trong một cái khoảng thời gian mà còn quá trẻ. Sau đó thì là cả một cái quãng thời gian nó khó khăn kinh khủng, bị lao đầu xuống vực ấy. Mọi thứ nó biến mất hoàn toàn và cực kỳ khó khăn trong vấn đề công việc. Từng có một thời gian em đã làm quản lý sự kiện ở những quán bar. Sau đó thì vì một số lý do về tâm sinh lý tình cảm nhất định, em đã có một quyết định mang tính chất bồng bột, nhưng cũng không biết là có phải bồng bột hay không. Đấy là một ngày đẹp trời và em đùng Rời đi. xách vali em đi vào Sài Gòn. Trong Như một cuộc trốn chạy ư? đúng kiểu như vậy. Tôi nói đại mà cũng Lúc đó đúng vào gặp luôn. em. Và khi vào Sài Gòn, một trong những người Sài Gòn đầu tiên em gặp là Dustin. Lúc đó chị Huyền là anh mô tả chị Huyền lúc đó nha. Chị Huyền lúc đó là tóc kiểu bạch kim, môi đỏ, mắt kiến đen, mặc quần sát như này. Em tưởng Lady Gaga có chị em. Trong 7 năm đó thì em biết chị Huyền với một cái tư cách là stylist. Em muốn hỏi chị Huyền là một người đã làm lâu năm trong ngành stylist. Stylist với designer, stylist với fashionista khác nhau như thế nào? Và trong bộ phận là stylist chung, có những người stylist là celebrity, lại có những người làm thì có việc thầm lặng. Đấy là một nghề gọi là định hình phong cách. Ví dụ như fashion designer là những người thiết kế thời trang, tức là những người tạo ra các mẫu những bộ đồ, những mẫu mới, sử dụng ứng dụng chất liệu rồi màu sắc rồi form dáng tất tật. Những cái đó thì là những người thiết kế thời trang. Còn nhiệm vụ của stylist là tạo ra phong cách, sử dụng những món đồ đấy như thế nào để tạo ra một cái hình ảnh hay một tính cách cho cái người mặc bộ đồ đó một cách đẹp nhất, thời trang, có thẩm mỹ và phù hợp với vóc dáng. Nếu như một bạn là thiết kế thời trang thì bạn đó sẽ đưa ra các cái mẫu mà ở đó các cái thông số của nó được ấn định vòng 1, vòng 2, vòng 3 chiều cao. Nhưng cái công việc của một stylist là cái người định hình phong cách. Bạn phải chấp nhận mọi số đo, mọi chiều cao. Cái quan trọng là với cái hình thể đó thì bây giờ bạn sẽ cho người ta một cái bộ dạng bên ngoài như thế nào để họ có thể đẹp nhất có thể. Còn lại một cái phần nữa thì là đấy, nó là tính chuyên môn. Mỗi một người ta đều có những cái phong cách khác nhau. Và khi mà chị nhìn vào một người, chị nhìn vào cách ăn mặc của người ta, chị cũng phần nào chị đoán được sở thích rồi tính cách. Bọn em làm cho những người đó đẹp nhất, bọn em còn phải xây dựng cái hình ảnh đó. Tôi đang có một cái sự thấu cảm nghề nghiệp và cũng đồng thời là một sự chạnh lòng chung cho cả hai cái nghề. Đó là nó vẫn đang là một cái nghề mới. Mặc dù sự nghiên cứu về chuyên môn của hai nhóm nghề này nó đã có rất lâu trên thế giới, Đúng. nhưng mà tại Việt Nam nó vẫn mới. Chính vì mới cho nên cái phạm vi hoạt động nghề nghiệp nó hẹp. Đúng rồi. Nhu cầu thì mênh mông,
Bởi vì thực sự thì tất cả chúng ta đều gặp những khó khăn về tâm lý và sự định hình phong cách bên ngoài. Nhưng để tìm kiếm một dịch vụ và sự chăm sóc đúng chuyên môn thì không phải ai cũng làm. Chúng ta có thể đăng ký Love is Blind. Bạn có thể có cả 2 và cả 3. Trời ơi, tranh thủ dễ sợ. Cheers một cái là em khát nước. Chúng ta gọi là chúng ta uống cho sự đồng cảm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sẵn sàng để chiến đấu với đũa, với đồ ăn. Quên nữa là mình còn có một... Đây, chị đang định hỏi là cái chỗ trống này là làm sao đây? Chị lấp lo kia kìa. Chị ơi! Ôi, Ôi vào này. ê khoan nha, cái cự ly này là có nghĩa là nãy giờ là đã tới rồi. Tới rồi. Lấp ló mà chị. Không chừng nghe hết rồi. Có nghe hết không chị? Cái này giống như trong kịch truyền hình nói rằng là nãy giờ đứng ở trong tôi đã nghe hết từ đầu đến cuối câu chuyện rồi. Giống như là phần này là phần vạch mặt. Tại sao lại có hiện tượng trên hai khách mời của Bar Stories mà không có tôi ở đây? Vedette, trả lời vậy đi. Vedette. Tôi bắt tại trận rồi, tôi bắt tại trận rồi. Rồi mới nhá. phải đặt đúng không? Chị Trác Thúy Miêu lại là một người rất là chuyên nghiệp, uống rất dữ. Và Đúng, em phải đúng. warm up cho hai bà chị này của em để cho họ có được cái sự chuẩn bị. Vậy bây giờ Trước Thúy Miêu có mặt ở Bar Stories đã là một kỷ niệm điếm nhục gia phong. Tại sao? Tất cả những ly nước thánh trên bàn bằng một cách nào đó tôi tiêu thụ hết. Đúng. Và tôi kết thúc cái show đó là bằng một khẩu ngữ bình dân là SML. Ở trong tư thế là tôi nằm sấp trên salon, mặt ụp lên cái nơi bình thường là người ta đặt mông lên và chân chổng lên trời. Và tôi vẫn thương nhớ một hình bóng không bao giờ tồn tại là Imaginary Boyfriend. Tôi có một người em sinh đôi hiện đang ở Mỹ. Ngoại hình tụi em giống nhau hoàn toàn. Giống nhau, gần giống nhau. Chắc là vẫn những điểm khác. What's his name? What's his name? Phước. True. No, you. No. You don't bust my bubble. Em đã... Oh no. Oh no. Oh. Ah. I bursted your bubble. Chị Miêu. Trời ơi, kỷ niệm kinh hoàng cho nên đừng bao giờ nói đến chuyện uống với Thúy Miêu. Hôm nay tôi thề ai uống tôi không uống. Đấy, hỏi cheers. tôi đang cố Nào chị gắng. Thi nào. Rồi, tất cả mọi người chơi với nhau nha. Mình ngồi ngoài này mình coi, mình cổ vũ mọi người thôi, không chơi. Chị Trác Thúy Miêu, kiểu mỗi lần mà em muốn đặt một cái chức danh cho chị là em khó khăn là vì sao? Tại vì chị làm rất nhiều thứ. Bây giờ Cô chị ấy là kiều nữ tên Mộc Khuê Tứ. tên một Khuê Tứ là sao? Dị chị? dạng giấu giếm. Giấu giếm điếm á. Tôi vẫn không thích một cái danh xưng mọi người dành cho chị Miêu là nhà báo. Tại sao chị? Không có vô cái form đó được. Chính là vì vậy mà em cũng không để nhà báo. Mọi người đặt một cái form nhất định nào đó cho nghề nhà báo. Đấy, nghề nhà báo thú vị mà. Đã ai À, xem không. Up Close and Personal chưa? Hey, sexy được, chịu chơi được và không quá khô khan và không quá chính thống đâu. Mọi người hỏi nhau là ê năm nay bạn hóa trang thành cái gì? Và chứ bây giờ Halloween thì hóa trang thành gì giờ? Và chứ thì đấy mình tìm một cái huyền thoại nào đó thì bản thân tôi cứ vậy đi ra ngoài đường mà không đó là huyền thoại. Dạ. Ê, Trác Thúy Miêu là đủ một danh xưng rồi. Có rất nhiều nhà báo, có rất nhiều MC. Trác Thúy Miêu thì chỉ có một. Không biết là chủ động hay miễn cưỡng nhưng mà trong chương trình Love is Blind cả ba đều có chung một danh xưng đó là Guru. Đây là sashimi set. Đây là một trong những cái phần đặc biệt nhất của Kai. Nó dùng 5 loại cá ngon nhất của Nhật: cá ngừ Nhật, cá bơn, sò, cá machi và sò long. Không, trước khi mà mình nói là cái nào là cái phần nào của con cá thì bây giờ mình nói là trong nguyên cái thố này cái nào ăn được, cái nào không ăn được đi. Bây giờ cái này là món gì? Có nhiều khi mình rất là bị bối rối khi mà bước vào một cái nhà hàng Nhật, đó là tại vì cái nghệ thuật trưng bày của họ rất tinh xảo. Và đặc biệt nếu mà mình đi xa, mình đến nước Nhật thì mình lại càng bị bối rối hơn là đẹp quá rồi, bây giờ cái nào ăn được, cái nào không ăn được. Dạ. Cái nào là để trang trí đường diềm mà và cái nào là để ăn. Và cái món ngoài kia là món gà xiên Tori Yuzu Kosho. Món này nó ngon cái phần thịt gà nó rất là mềm, nó không bị khô. Má đùi gà được tẩm với lại cái nước sauce và kết hợp với lại sauce tiêu quýt yuzu. Quýt Nhật á, khi mà được nướng lên cái phần da gà nó giòn nhưng mà cái phần thịt gà nó không bị khô, nó thơm.
Tại sao tất cả những cái này đều nghe rất là sexual đối với tôi? Nghề của em. Nó đều mọng nước đúng không chị? Cái gì nó cũng mọng nước, Juicy. rồi nó mỡ màng, rồi nó nơi thì nó cứng, nơi thì nó mềm. Mực nướng Ikaponzu, mực tươi ngon, mình chọn cái loại mực ống ngon nhất. Điều đặc biệt món này là cái sauce ponzu. Sauce này nó có vị chua. Hình trụ và có sauce vị chua. Lại là gu của tôi, là gu của tôi. Cá tuyết nướng muối Gindara Shiyoyaki là họ chọn cái phần ngon nhất của cá tuyết, chắc thịt nhất, được ướp với rượu sake một chút muối để tăng hương vị của cá. Mọi người thấy cái cách nướng của người Nhật, nó sẽ cái miếng cá nó sẽ vảnh lên thì nó mới đúng. Nếu mà nó Cong bạn cớn lên nó vậy phải hả? cong lên như vậy, phải vảnh đuôi Chị vảnh đít Miêu lại lên. tiếp tục nào. Em giới thiệu lại với mọi người nữa, chị Huyền của cô là một người bạn 7 năm của em, một lực lượng nòng cốt. Em đã làm điều đó như thế nào? Suốt 7 năm. Em đã chịu đựng như thế nào suốt 7 năm qua? Khó nói chị ạ. Là một lực lượng nòng cốt đối với Dustin á thì phải gồng hết chị. Để nó xin được yếu. Đó, để nó thể dựa vô được á. Làm người chị, 7 làm năm, người chị. 7 năm là tình bạn hay là Tình chị em. Tình chị em. Ý chị đang nói là hay là cả trong sự nghiệp nữa? Dustin là một trong những người bạn Sài Gòn đầu tiên em gặp khi em chuyển vô Sài Gòn. Đầu tiên là chơi cùng nhau, làm bạn bè và sau đó thì do nghề nghiệp nó cũng có một chút liên quan thì thật ra là gọi là làm chung thì cũng không phải mà là support qua lại. Lẫn nhau có những lúc Love is mà- Blind có phải là hành trình đầu tiên mà các bạn Dạ đúng. khăng khít với nhau về Đúng xác. chuyên môn đến như vậy? Đúng, cái này nó hoàn toàn nó bất ngờ với em bởi vì là em ở ngoài Hà Nội thì creative director Là bạn Quang là bạn Richard. Quang Dạ. có ngồi nói chuyện với em. Quang cũng là một người bạn thân khác của em, có ngồi chia sẻ với em về cái idea đầu tiên, những cái ý tưởng đầu tiên Love is Blind. thì hai chị em bắt đầu ngồi nói rất là nhiều, bắt đầu xây dựng và cái nó cứ to dần To dần phình ra. Đầu tiên á là định làm là có 15 phút à, hẹn hò có 15 phút, xong cứ nhồi thêm ý tưởng, thêm phần này thêm phần kia mà nó phình to ra. Nó thành Và- guru luôn. Đúng rồi, và nó kéo theo tất cả mọi người. Kéo đầu tiên Cả một kéo cái vũ theo- trụ Avengers. Đầu tiên là nó kéo theo em vào và đi cùng với mọi người từ phần nội dung cho đến phần hình thức, cho đến rất nhiều thứ. Sau đó là cảm thấy rằng là vẫn thiếu và nó bắt đầu mới nghĩ ra thêm là cần các guru, là bắt đầu bring up mọi người vào Tình yêu. tình yêu thì nó sẽ có những mối bận tâm từ chính bản thân. Có những người ta bị tự ti, người ta bị có những vấn đề về bản thân, có những người ta gặp vấn đề về những mối quan hệ cũ hoặc là những cái phần nhạy cảm hơn thì mình bắt đầu đi tìm dần và đưa mọi người dần, và đấy là lý do tại sao mà có cả chị Tonia và chị Miêu đồng hành cùng với cả Line. Đó là quá Và trình. nó là một cái quá trình. Em thấy nghiệp vụ của báo chí khiến cho cái danh xưng nhà báo không bao giờ tách ra khỏi được rất là nhiều. Là một câu hỏi để mình nghe được một câu chuyện đó. Người ta nói một câu như thế này là tình bạn vẫn chỉ là tình bạn thôi cho đến khi người ta thật sự làm việc cùng với nhau. Cho đến khi chúng ta liên kết và tương quan với nhau cả về quyền lợi, uy tín, quan điểm. Chúc mừng các bạn, rất có thể đây là những tháng ngày cuối cùng. Em rất cảm ơn mọi người. Đây là dịp đông đủ nhất của bộ sậu Love is Blind. Những người chị, những người Đầy dẫn. thầy mà em không có dịp để mà mời người ăn vui ăn gì đâu, cho nên mọi người hãy Ok, em mời quay trả khách xe tôi được rồi. Em cứ mời ăn đi, chị rất là sẵn sàng. dạ, mời mọi người. Rồi quay lại câu chuyện Love is Blind. Vậy là như chị đã nói, đây là một trong những thí sinh mà khi bước ra khỏi cuộc chơi đã làm đúng như cái điều mà tôi kỳ vọng ở các thí sinh, đó là không thi trong cuộc thi mà bước ra khỏi cuộc thi để bắt đầu thật sự một cuộc thi lớn. Anh ta chơi nhưng anh ta không giỡn. Tôi chưa thấy Dustin giỡn mặt bao giờ, mặc dù rất chơi, rất chịu chơi. Thì khi mà Dustin nói Love is Blind, em biết thật sự cảm giác đầu tiên của chị. Ăn nữa hả? Nhưng mà khi mà cùng ngồi với nhau và cũng lại một quá trình nữa, mỗi khi mình chia sẻ ý tưởng ra là mỗi bên đắp một miếng thịt, mình mới dần dần hình thành ra nó không phải câu chuyện của hẹn hò, nó không phải câu chuyện của mùa tìm bạn trong rừng rộng bê tông, Đúng, mà tìm chính mình. chính xác. Những người tình của chúng ta là những phiên bản thể hiện, biểu hiện ra món chúng ta chọn ăn, chiếc áo chúng ta chọn mặc, và người tình là những thứ thể hiện con người mình rất rõ.
Tôi không muốn ai nhìn thấy người yêu đầu tiên của tôi năm tôi học lớp 7, 13 tuổi, ok? Tại vì lúc đó nó biểu hiện cho tất cả sự ngu ngốc, hiếu kỳ hay là bla bla bla. Mà chị cũng thường hay nói với chồng chị là các anh ngoài kia cứ chen chân nhau để là người đàn ông đầu tiên của cô gái, thậm chí là để tức mức đi đời con gái của một cô gái được là người đàn ông đầu tiên. Đồ ngu. Bọn người đàn ông đầu tiên là cái bọn sau này chúng nó trưởng thành, chúng nó kể lại mà chúng nó nhục nhã, chúng nó cười, chúng nó xấu hổ. Hãy phấn đấu để trở thành người đàn ông cuối cùng. Người đàn ông cuối cùng sẽ biểu hiện người đàn bà vào đúng cái khi mà nàng biết chắc nàng muốn gì, và hơn hết nàng biết chắc nàng cóc cần thứ gì. Còn đây các cô gái, các chàng trai của chúng ta vẫn đang đi tìm những anh hùng và anh thư trong cuộc đời của họ, thật sự ra là để trả lời những câu hỏi từ đối phương hoặc là từ các guru. Họ thật sự là ai? Chị đi qua hai hành trình đúng không? Dạ. Với Love is Blind, rõ ràng là có những câu hỏi cho đến bây giờ câu trả lời vẫn đang rất là mở đối với các nhân vật. Đến với nhau hay không đến với nhau không thành vấn đề. Đến với chính mình ở cuối con đường được hay không. I love it, I love it. Cái cuộc điện thoại của chị, cái đức tin cũng dừng ở đó. Và chị gật đầu vì đúng một vấn đề thôi. Không hứa hẹn. Nó khác với rất nhiều phương bản hẹn hò là bạn phải thành một đôi, thậm chí là công chúng còn đòi là chứng minh đi là sau chương trình có hẹn không. Ôi, công chúng đòi nhiều thứ lắm. Công chúng thì có quyền đòi rất nhiều thứ, nhưng mà bản thân chương trình đã nói rất rõ chúng tôi không hứa hẹn, bởi vì thực sự chuyện tình yêu chúng ta cũng đừng hứa hẹn làm gì. Mọi người có biết là tự nhiên tại sao em lại không hiểu em đặt cái từ guru? Ở Việt Nam chẳng ai dùng cái từ guru, chẳng có một cái chương trình nào. Em làm chị nghĩ đến bài Love Potion number 9. Đúng rồi. Hồi xưa mình coi phim Mỹ này nọ, mình thấy có mấy cái bà guru xong rồi kiểu xoay quả cầu á. Anh có một cái định nghĩa mà em muốn đọc mình nghe về guru. Guru là gì? A religious leader or teacher. Ok, má nào không hiểu Google dùm. Có tiếng Việt luôn. Em làm Cái bên tôi luôn. em có kinh nghiệm nữa. Đó, chạy xong. A religious leader or teacher in the Hindu or Sikh religion. Google. Yeah. Một nhà lãnh đạo tôn giáo hoặc giáo viên trong tôn giáo Hindu hoặc là đạo Sikh. 2. A person skilled in something who gives advice. Là a management guru, a lifestyle guru. Tao ghét bọn đó nhất á. Cái bên đó, bọn give advice. Bởi vì mình nói là mình không đưa lời khuyên mà mình tâm sự. Và 3, đây là an expert in a particular subject who gives advice. Ok, đây vẫn có là advice nha, nhưng mà nó trong vỏ bọc của một chuyên gia. Một chuyên gia trong một chủ đề cụ thể đưa ra cái lời khuyên. Vậy mọi người nghĩ guru là gì? Đi dán sticker lên người, khoan xăm mình. Cửa thoát hiểm trong hôn nhân là có. Mình có quyền được chia tay và ly dị chứ. Nhưng mà lúc đó quyết định của mình nó làm tổn thương quá nhiều cá nhân khác. Thực ra thì không có cái công thức nào cho các phụ huynh trong cái việc ứng xử với cái tình yêu đồng giới của các con. Sẽ có 3 nhóm như sau Giang. Một đó là họ sẽ đồng thuận và họ vui với cái niềm vui đó của con mình khi con mình tìm được một cái tình yêu chân thành bất kể giới nào. 2 đó là họ cũng sẽ cảm thấy hụt hẫng và đau khổ nếu như họ bước ra từ cái nhận thức cho rằng là giới tính nó chỉ đơn thuần là dị tính, và lúc này họ sẽ hụt hẫng. Cái hụt hẫng ở đó không phải vì họ ghét con họ, mà bởi vì nó không đúng với cái kỳ vọng của ba mẹ. Và cái dạng thứ 3 đó là họ cũng bối rối. Họ vừa hiểu rằng đó là con và đó là sự lựa chọn của con, nhưng mà để chấp nhận nó thì họ cũng không có dễ dàng chấp nhận, nhưng mà phản ứng một cách rất là quyết liệt như cái nhóm phụ huynh thứ 2 thì không. Chúng ta sẽ phải tự quan sát quan điểm của ba mẹ trong những cái vấn đề khác của cuộc sống hàng ngày để mình có thể tự mặc định được rằng là ok, ba mẹ sẽ rơi vào nhóm nào trong 3 nhóm và chúng ta sẽ có những cái kiểu hành xử khác nhau. Thế nhưng mà lựa chọn một chiếc đầm như thế này thực sự phải là lứa tuổi của chị. Đúng rồi. Đối với những cô gái trẻ như Giang mà không có gì là không được, nhưng chỉ nó lãng phí cái sức trẻ. Đúng là khi mà mình mới nghe cái từ này thì mình đã thấy nó có một cái gốc Hindu, hay là mình nghĩ đến các bài chi can nói trước điều gì sẽ xảy ra. Thật sự chị không coi rằng là cái vị trí của chị ở đó là một guru, nhưng chị vẫn chấp nhận cái tên đó, tại vì ở vị trí người bạn đồng hành với lại những người tham gia Love is Blind về khái niệm tình dục. Thì guru đối với tôi nó giống như là mình nghĩ cái tên đó thì cũng phù hợp thôi. Tại vì tôi không thể nói trước được rằng các bạn có hợp với nhau không. Tôi không thể đoán trước được điều gì sẽ xảy ra. Tất cả mọi thứ được quyết định tại khoảnh khắc của nó. Có thể các bạn sinh ra
là để xếp hình với nhau, nhưng mà ngày hôm đó cái máy lạnh nó hư. Nhớ. Cho nên tôi cách là một tôi không thể nói trước được điều gì sẽ xảy ra. Hoặc tương tự nếu tôi xin phép được mặc phép ở vị trí của chị, ở vị trí của Coco, nó chả khuyên họ mặc cái gì. Mà là cái điều tôi thích nhất trong khoa học dating, trong khoa học hẹn hò, đó là khi đến một cuộc hẹn, tôi không cần phải điều nghiên hồ sơ lý lịch hay là hỏi bản sao hộ khẩu của đối phương. Tôi nhìn vào cách đối phương chọn lựa cho mình bộ da thứ hai của đối phương. Tôi biết đối phương là ai, tôi biết đối phương đánh giá tôi như thế nào, và tôi biết cái mức độ nghiêm túc của đối phương trong cuộc hẹn là như thế nào. Tương tự như vậy, về tâm lý, về hành vi là phản chiếu của tâm lý hành xử. Tôi có thể biết được rằng là đối phương của tôi có phải là một biến thái giết người hàng loạt không. Tôi có thể biết đối phương của tôi đang có vấn đề gì. Và tôi tin vào một điều, rằng là thứ người bình thường về tâm thần duy nhất là loại người ta chưa biết quá rõ. Tất cả chúng ta đều bị một cái gì đó, nó không gọi đó là căn bệnh, những hội chứng, những cái tì vết của môi trường, thời gian, quá trình ta trưởng thành. Và thật là tuyệt vời nếu mà trong một buổi hẹn hò, một là tôi có thể đưa anh đến cái hai là tôi có thể có một người bạn mới mà tôi cảm thấy hợp mắt nhìn, hợp tai nghe, và tôi có thể học về con người qua chính đối phương của tôi trong cuộc hẹn hò. Và chỉ khi mình học về họ mình mới thật sự là say đắm với con người đó, bất chấp là anh ta có vấn đề, có hội chứng tâm thần tâm lý đó, mình sẽ cảm thấy thú vị và dễ vị tha cho nhau hơn, và dễ tiếp cận sâu, mạnh, trực tiếp cả về tâm lý lẫn về tình dục ngay từ buổi hẹn đầu. Và tôi tin rằng là vị trí của chúng ta ở đó không phải là em nên chuẩn bị tâm lý như nào, em có vấn đề gì về tinh thần, em nên mặc cái gì, hoặc là em nên sửa soạn tư thế nào cho loại chàng trai như thế. Chúng tôi không ở đây để đưa ra những lời khuyên vớ vẩn như vậy. Ái tình là một bữa tiệc buffet, thích gì chọn lấy, dở thì chọn lại món khác, không sao đâu mấy má, không sao đâu mấy má. Có những cô gái bước vào tình trường giống như mấy bà nhà quê đi buffet lần đầu, nhảy sổ vô cơm chiên Lấy rất nhiều, nguyên một dĩa cơm chiên vậy nè, cho chắc ăn, Ăn xong chắc bụng ăn mà. chắc bụng rồi ha. Cái lời giống Chắc như là luôn rồi lỡ đó. lấy chồng rồi đó. Cái nhìn qua người ta ăn cua kìa, sò huyết kìa, nhưng mà mình đã lỡ no rồi. Đó là những cô gái mới mối tình đầu, em muốn nghiêm túc, em muốn đi đến hôn nhân, đã lỡ nhìn thấy em thay cái áo ngực rồi, có nghĩa là phải lấy em làm vợ thôi. Thế là về nhà làm vợ, yên tâm mình có một ông chồng, và đến khi được thỏa mãn nhu cầu cơ bản là có một ông chồng cho có với người ta, lúc đó trời ơi thằng bồ của con bạn mình tu ta ơi, nó ngon. Ví dụ như về trang phục, có nhiều khán giả nói á, tại sao chị Huyền Coco không làm makeover cho người. Thứ nhất á, các bạn sống 20 mấy năm với một cái lựa chọn như vậy, nghĩ gì một buổi makeover 2 tiếng với chị mà các bạn thay đổi thành con người khác thì chị chả giúp được gì cho các bạn hết. Với một buổi makeover mà không mở đường cho các bạn hiểu được vấn đề, với chị đó là một cách áp đặt mà rất kỳ cục. Là chị là người lựa chọn này, kiến thức là ở chị này, cái nhìn là ở chị này, chị lựa chọn bộ đồ chị áp lên người một người nào, người ta hoàn toàn người ta không có khái niệm, người ta chỉ biết đến cái bộ đồ ngày hôm đó thôi. Thế còn ngày hôm sau người ta mặc cái gì vậy? Bước ra trường quay người ta trở lại con người cũ Người ta lại là những người cũ rồi à. Em muốn mở ra cho các bạn một góc nhìn khác từ một người lạ. Bởi vì đôi khi có những giống như câu chuyện rằng là người quen, bố mẹ ấy, sẽ luôn cảm thấy rằng là con như vậy là được rồi. Bạn bè cảm thấy rằng là mày như vậy là ok rồi. Nhưng em là người hoàn toàn lạ. Và hơn nữa, em vẫn là một người lạ có chuyên môn. Thực ra thì dù các bạn không đến với Love is Life, các bạn đến một văn phòng tư vấn tâm lý thì cũng không ai bày sẵn cho bạn ăn. Đó là nguyên tắc đầu tiên của cái người làm tham vấn tâm lý, là bạn chỉ lắng nghe và bạn giúp thân chủ của bạn nhận ra họ là ai và họ đang đối diện với vấn đề gì. Và cái lựa chọn mà họ muốn á, chứ không phải là cái người đi trị liệu muốn, là bạn muốn cái gì và cái chân của bạn á, cái độ dày mỏng tới đâu để bạn bước đi trên con đường nào là phù hợp. Có nghĩa là cái việc của chúng tôi nó chỉ dừng lại cái câu chuyện là có bao nhiêu con đường đang bày ra trước mắt bạn. Thế thì bạn tự tiên lượng rằng là cái việc mình đi trên con đường nào là phù hợp thì bạn đi. Và cái chữ guru ngoài cái gọi là cái xuất thân trong bản chính của nó, thì khi mà chị nghe Dustin nói thì chị lại ra cái phiên bản của tiếng Việt, đó là rù, cái kiểu như là rù rì á, cái kiểu như ngồi đó rồi rủ rỉ, người ta vừa rù rì, người ta nó đã gù rồi còn rù kiểu vậy. Chuyện rù rì đó nó hợp lý, có nghĩa là thông qua việc rù rỉ nói cho nhau nghe, bạn tự phát vỡ về chính bạn, bạn tự bóc tách được con người của bạn. Còn sau đó bạn chọn hay không, bạn chọn. Thực ra dù là ba mẹ cũng không thể chọn được cho con đâu.
Tất cả chúng ta nói không, con tôi dạy nó hay lắm nha, tôi bắt nó chọn cái gì nó chọn cái đó. Thì xin thưa, chẳng qua là vô tình. Tốt đẹp nhất là tại vì hai người tâm thông tương ý với nhau, ok rồi chọn giống. 2, bởi vì nó chưa trưởng thành nên nó không biết chọn cái gì thì thôi chọn giùm thì nó gật đầu, nhưng đến một ngày, tôi nghĩ ngày đó không đẹp trời, nó trưởng thành, nó nhận ra sự đau đớn, khổ sở, bi kịch và thậm chí là tuyệt vọng là lỡ chọn rồi, giờ làm sao? Hãy muốn những gì mà bạn muốn và phải định nghĩa được mình muốn cái gì. Có nhiều khán giả kiểu đóng góp ý kiến kiểu rất là hùng hổ, đủ thể loại luôn. Cay nghiệt. Body shaming. Nó là tốt mà, it's okay. Theo mọi người Tất body cả mọi shaming thứ có đều tốt không? Tất cả mọi thứ đều tốt. Đánh giá ngoại hình của người ta. Thật ra chị nghĩ nó tốt. Tại vì cái đẹp nó có hai cái chuẩn mực rất rõ ràng, đó là chuẩn chủ quan và chuẩn khách quan. Cho nên dù cho bạn có thích hay không thích một cô hoa hậu thì cổ cũng là hoa hậu với các cái tiêu chuẩn khách quan của nó. Như vậy thì rõ ràng muốn hay không, tôi vẫn không thể nào cũng được xưng tên là tôi là một người có phụ nữ có thân thể đẹp, rất ảo tưởng. Như vậy thì với một cái người mà vốn dĩ không phải là đẹp để quá tự tin và tự tin một cách hoàn toàn, thì ở một mức độ nào đó chị chấp nhận câu chuyện body shaming. Lý do nó sẽ là những cái phản ứng rất tốt để bạn tự hoàn thiện bạn. Tôi rất sợ cái câu chuyện là trời ơi bạn đẹp quá, bạn ổn rồi, bạn không có gì đâu. Rồi Không con có người ta người đàn bà xấu, chị có người đàn bà Không, không là có đàn bà xấu, ok. Có. Bởi vì cái việc mà chúng ta tự ru ngủ nhau như vậy nó không làm cho con người phát triển đâu Dustin. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ này nè, cái phản hồi đó của bạn có làm con người ta trở nên suy sụp hay không thì bạn phải tự cân lượng lại cái từ ngữ mà bạn xài. 2, cái mối quan hệ đủ thân thiết để bạn nói đến cái hàm lượng nào là phù hợp. Và 3, đó là bạn giùm ơn nhìn cái người mà bạn đang nói á, là cái kiểu thần kinh của nó là kiểu thần kinh nào. Nó là cái đứa mà có khí chất nóng nảy, nó có thể bay vô nó quýnh mình rồi hỏi tại sao nó bạo lực. Nhưng ngược lại một đứa có khí chất ưu tư, nó có thể về nó treo cổ nó tự tử, bạn mang tội ngộ sát. Phẫu thuật thẩm mỹ càng ngày càng phát triển, có phải là vì body shaming hay không? Sự phát triển của khoa học thẩm mỹ á, ta biết là mạnh nhất là khu vực Latin, thậm chí là có nhiều bạn là ở tận châu Á có thể bay sang Venezuela để làm phẫu thuật rất là rẻ và kỹ thuật rất là tân tiến, đặc biệt là vòng 3. Có điều là khi bay về phải nằm sấp. Để riêng về vòng 3 thì mình tự tin. Đó. Chúng ta chuyển qua vòng 2 nè. Ôi ôi ôi. Ngay lập tức mình Chúng ta thấy rằng là cái quy mô phát triển của nó là nó một cái nhu cầu về kinh tế và xã hội. Thậm chí là nó liên quan là Venezuela là một đất nước đào luyện ra các hoa hậu thế giới chuyên nghiệp. Đúng rồi. Rồi, còn về body shaming thì nó lại có rất nặng tại Việt Nam. Tôi không biết là các nước trong khu vực châu Á như thế nào, nhưng mà chỉ riêng quan sát riêng nước mình á, thì dân tộc mình bị ám ảnh bởi những vũ khí hình thức. Cho đến nay, phần lớn công chúng Việt Nam vẫn đang bị điều khiển bởi thị giác là giác quan dễ dãi nhất trong tất cả những giác quan mà chúng ta có. Ngay cả ngành giải trí chúng ta vẫn đang phục vụ thị giác là chủ yếu hơn là yếu tố nội dung, hơn là yếu tố tâm lý. Trong khi giả sử đơn cử Hollywood, các ngôi sao trên 50 mới đạt được đến điểm rơi, là điểm thăng hoa của sự nghiệp họ. Thì ở đây bạn phải trẻ, rất có nhiều ca sĩ đang ở độ tuổi 30, trên 30 vẫn phải đeo tai thỏ và giả là một con mèo con. Thì chúng ta thấy rõ là chúng ta đang phục vụ cái tầng cơ bản nhất của thị giác, là mắt nhìn, là phải trẻ, là phải vui, là phải nhiều màu. Những cái app phát triển nhất của Trung Quốc thì lại được tiêu thụ rất là tốt tại Việt Nam để chỉnh sửa hình ảnh. Vậy thì nếu đàn ông Việt Nam đang bị chi phối rất mạnh, nằm trong một cái nỗi ám ảnh có lẽ từ thời phong kiến, từ xa xưa là về năng lực tình dục, thì phụ nữ Việt Nam đang bị ám ảnh và đến nay vẫn chưa dứt khỏi nỗi ám ảnh về hình thức. Nếu chúng ta đọc lại một cái nhận định của một người nước ngoài, người Pháp vào từ đầu thế kỷ trước về tâm lý của người An Nam, thì từ lúc đó người phương Tây đã nhận định phụ nữ An Nam là không đẹp, không xấu, nhưng không quyến rũ. Cho nên cái việc body shaming nó phát triển mạnh mẽ, tại vì khi tôi muốn tấn công một đối phương, làm sao cho cô ta đau đớn nhất, và tôi thì bất tài. Ví dụ như là tôi tấn công chị và tôi bất tài, tôi trời ơi chị dạy tới sinh viên đại học trong khi tôi chưa học sau lớp 10 he, tôi không biết làm gì mà. Thì cái vũ khí thô sơ nhất mà đám đông chọn để vơ lấy đó là cái thứ mà mắt họ nhìn thấy. Tốc độ ánh sáng luôn là tốc độ nhanh nhất. Họ không mất thời gian nghiên cứu profile gia đình của chị, họ không mất thời gian nghiên cứu nhân thân của chị, họ không cần mất thời gian nói chuyện với người yêu cũ và hàng xóm của em để xác định nhân cách của em như thế nào. Mày xấu, mày xấu, mày xấu. Đúng rồi, mình nói. Thì cái năng lượng hằng học của đám đông sẽ được dồn vào những vũ khí sơ đẳng đó. Tại vì với cái nhiều cái cách
biến đổi và cảnh giới phát triển của body shaming. Thì ở Việt Nam, đặc biệt là trong giới nghệ sĩ, leo leo đồ sửa mũi, leo leo dở ngồi cái xăm tụt cái sống mũi nè, thậm chí là có những miếng hài đã nghệ sĩ lôi sống mũi của nhau ra để làm yếu tố gây cười. Ngay cả khi bạn đã dựa vào người cha khoa học để chỉnh lỗi của mẹ thiên nhiên thì bạn vẫn bị lôi ra body shaming, leo leo đồ đẹp không tự nhiên. Bởi vì khi người Vậy ta thì đã body mua shaming sẽ không được giải quyết bằng giải phẫu thẩm mỹ. Ta sẽ cùng ăn và sau đó sẽ có một Nãy cái giờ có một mình tôi ăn không? ăn đi rồi sẽ chơi. Dạ. Tôi bắt đầu thấy căng thẳng. Đây chính là điểm suyết của Bar Stories, nhưng với phong cách của Kai. Giờ nghe mùi rượu nồng nặc. Thực ra đây á, là một cái loại hình phục vụ sake và soju theo kiểu Kai Contemporary Izakaya. Mỗi một cái ly đều khác biệt nhau, mỗi một cá thể đều riêng biệt. Và không ai biết ở trong cái cá thể đó nó là nước thường hay nước thánh. Nhiều ra ít bị đi ha. Dạ, Nhiều ra bị. ít đi. Ok. Giờ ta cho này nè. Đây, Tình nói này đúng không? Dạ. Nhiều ra Dạ. ít bị. Ok. Tôi, Dustin, chấp nhận luật chơi này. Tôi Nhi A mẫm lady chấp nhận cuộc chơi này. Tôi Huyền Coco chấp nhận luật xe này. Tôi ra cái Miu không muốn chấp nhận nhưng cũng phải chấp nhận cuộc chơi này. Mà lần nào cũng vậy. Lần nào cũng vậy hết. Câu hỏi của Dustin là dành cho chị Tôi nha. Hãy xếp thứ tự giảm dần về bản lĩnh kinh nghiệm tình trường của 4 người ngồi trong bàn. Nếu xét trên độ tuổi thì hãy đưa Vương Miện lên cho ta. Chị ơi, nhiều khi kinh Là nghiệm không tuổi liên càng quan ngày. gì tới tuổi hết đó chị, nó Tuổi không có của liên người quan. Bán tỷ lệ. Là tuổi người tình đó hả? Với độ tuổi này thì số 1 thì phải là bà Miu. Tình trường. Tình trường, Vương Miện là thuộc về Miu, Á Hoàng là thuộc về chị, Á Hậu 2 là Huyền Coco. Đất Tinh à, em chót bạn. Ok, đúng rồi, đơn giản. Có ai bất đồng ý kiến không? Miu đăng quang là Miu chịu à. Miu độ Vương Miện nhưng Trời, Miu câu độ hỏi vậy là Vương Miện là tùy Miu vốn chịu rồi. à. Rồi. Phải uống. Rồi uống. Tới chị đặt câu hỏi cho chị Miu. Miu à. tao ngửi trước mấy cái ly này. Sao ngửi đâu cũng thấy rượu vậy mấy má. Miu không né tránh câu này đâu. Thực ra Miu ơi, em nghĩ rằng là cái sự điếm nhục gia phong mà chị nói đó, giữa cái việc mà chị uống với cái việc mà chị trả lời câu này nó ngang nhau thôi Miu. Hay quá, anh thích vậy nè. Rồi cuối cùng tại sao tôi đang ngồi đây vậy? Đi đường nào cũng thua hết. Câu hỏi là Miu ơi, một sự cố đáng nhớ nhất của bạn khi đang lâm trận trên giường. Câu hỏi này á, Miu sẽ trả lời. tôi trả lời. Đúng rồi. Em cũng nghĩ là chị Miu sẽ. Miu sẽ trả lời. Em cũng nghĩ là chị Miu uống. Miu ơi, em nghĩ đây là sự khao khát mà chị luôn muốn chia sẻ chứ Miu. Em nghĩ là chị Miu uống. Thấy không? Sự cố chị ơi, mình có việc nói về sự cố vui là sự cố. Sự cố mà không có cái nào vui hết, ok. Một khi nó đã sự cố, nó không có vui. Ok, tại vì em luôn vui khi người ta có sự cố. Hồi đó á, là khi mà mới có mấy cái băng video á, thì bắt đầu có mấy băng video karaoke. Họ quay ngoại cảnh ở bên Tây đẹp lắm kìa. Có mấy đôi nam nữ chiếc là đẹp, đi ra ngoài biển, cái xong rồi bạn phải tưởng tượng nha, gió nè, sóng đánh lên nè, rồi những cái giọt nước biển cộng với cát nó cứ trượt lên da, mà da cô ấy là bôi dầu chống nắng nè, nó trơn nè, rồi cái người anh ấy cứ cuồn cuộn gồ ghề nó cũng trơn, cái giọt nước nó rơi xuống nó vô trong kẽ nó trào ra, nó đã tượng hình rồi, ta nói nó tượng hình, rồi xong rồi họ lăn nè, xong cát dính lên đây một chút nè, xong cổ hấp tóc, tất cả mọi thứ slow motion, nó quá là gợi cảm, nó quá là kích hoạt cái sự tò mò. Thì ví dụ mình xem một cái cuốn băng du lịch, mình cũng muốn đến vương quốc đó thì mình xem cái cuốn băng karaoke đó. Mình cũng muốn hát karaoke. Lời khuyên chân thành cho các má là đừng bao giờ thử ở ngoài biển. Cá bảo là chị biết cái là chuyện gì. có thể là và tin tưởng là nước muối nó sẽ giúp cho các má tẩy trùng. Đâu? Chị Miu bị rác. Chị Miu bị
ra. Nói một chung vài là- sinh vật lạ. Và sau đó thì khi mà về phòng khách sạn mình tắm á, là mình đã tưởng người mình sạch, là trên da mình thì là cát rồi nước muối sạch rồi, nhưng cát vẫn nhảy. Cái này là mấy con nghêu mà mua về mà không có chịu ngâm trước khi luộc. Trời ơi. Xuống 1 tháng sau đó mới vào. Đau quá chị, đau quá. It's so weird. Đúng rồi, sự cố này Nó đâu có không có vừa. phân chút xíu nào, mà cũng không có đoạn nào quay slow motion đó. Đồng ý không mấy chị em? Đồng ý. Chị Đây, Nguyên Thác. nếu mà theo đúng từ tiếng Việt tôi nghĩ là không nên dùng từ sự cố, nó là một biến cố. Biến cố cuộc Nó đời. nặng từ 1 tháng lận mà. Câu hỏi tháng đó. đặt cho chị Huyền Coco. Yeah. Hai cái này đều hay, hai cái này đều chết nguyền. Không nào nó chết ảm hơn thôi. Cái nào chết hả? Chị bắn tên đi để em còn né. Ok, Huyền Coco. Một cái tên ném đó nè, trong showbiz Việt mà bạn thấy style thời trang, fan thời tiết, màu mè, không phù hợp, lố bịch, lôi thôi lách hết, hãm hại, nhếch nhác, để rạc. Tôi tin rằng câu hỏi đó tôi tin rằng câu hỏi đó không dài như vậy. Đã rất đơn giản, đã rất đơn Chị giản. tóm lại cái câu hỏi của người ta câu nào? Một cái tên trong showbiz Việt mà bạn thấy style thời trang, fan thời tiết, màu mè không phù hợp, chấm hỏi, không viết tắt theo kiểu báo chính thống. Không có lại TTM. Không có NT đi thảm đỏ can, ai cũng biết đó là Trinh. Trong showbiz Việt nha, thì Cẩn thận fan club giờ này nó mới tan học á. Đúng rồi người nào cũng có những thời điểm có những lựa chọn Vậy sai mình nói lầm. đúng cái thời điểm đó luôn. này gọi là phong độ thất thường. Đúng rồi, hoặc là tự nhiên có một bộ đồ nhưng mà nói chung là thấy có vẻ đều đặn và không có vừa mắt nhiều. Thật ra người này thì cũng không phải là quá ở trong showbiz nhiều, đợt này cũng lặn mất. Đấy là Ê bà Khôi Mai vừa Khôi. Mai Khôi. Là hiếm khi thấy có một bộ đồ phù hợp và đẹp mắt. Bạn Khôi là gu lạ. Chữ phù hợp nó quan trọng đó. Em còn đánh giá có phù hợp với cả cái sự kiện đó hay không, hay hoàn cảnh đó hay không. Mà không phù không có lần nào phù hợp. Nhưng mà cá tính thì là được thừa nhận. Cá không có tính chuyện thì cá là tính được thừa mà, nhận. cá tính nó lại Đúng ai rồi. cũng có một cái cá tính riêng hết. Thì cái đó mình không nói, nhưng mà đây là lựa chọn Chuẩn nó không được nó không được. Điển hình. Em không nhớ lắm, nhưng mà ví dụ như việc Mai Khôi từ thỉnh thoảng lâu lâu nhuộm một màu tóc gì đó. Thật ra cái việc nhuộm màu đó thì em không nói rằng là việc nhuộm là phải nhuộm những cái màu nó thời trang như thế nào đó, nhưng mà bản chất của cái mái đầu nhuộm này nó cũng không có đẹp. Ví dụ như là trông nó có thể bị loang lổ, hoặc là cái cắt cũng không có đẹp. Quần áo thì thường xuyên thừa thãi chi tiết, và đôi khi màu sắc phối hợp toán loạn, không theo một chủ đích nào đó, không có một concept cụ thể cho cái style đó. Cái thứ duy nhất mà đọng lại đấy là dị biệt. Mà chữ dị biệt nó khó lắm. Và với em dị biệt nó không phải là phong cách. Dị biệt nó chỉ đơn thuần là dị biệt thôi, và đôi khi nó Dị biệt giống thì như mênh mang. nó giống như là hóa trang chứ không phải là thời trang. Đồng ý. Điều mà bạn ghét nhất ở người yêu hiện tại mà bạn chưa từng nói hoặc không dám nói trực tiếp với người yêu. Gọi phòng cháy chữa cháy. Chẳng ảnh hưởng tới ai ngoài người yêu thôi. Người yêu thôi mà. Người yêu không có ai ngoài người yêu và trên sóng YouTube thôi. Mà có ai cần quan tâm là người yêu nó là ai đâu. Huyền Coco sẽ tag tên người yêu của Dustin vô khi tập này lên xong. Em sẽ là người kiểm chứng xem là cái câu của Dustin có được chấp nhận hay không. Ok. Dustin muốn nói, Nói đi. nhưng mà nếu là một người khác mà là vì người yêu của mình giữ cho người yêu của mình cũng là giữ cho mình. Trời ơi, trời ơi. Cuối cùng Thánh ấy thường, thánh ấy thường, thánh ấy thường, thánh ấy thường, thánh ấy thường. Trời ơi, tổ đại. Lần nào nó Vậy là phải tiếp tục với rồi. Tôi nghi lắm luôn á. Ekip có đánh dấu riêng không vợ? Đây, câu hỏi dành cho chị Tonya. Tên một người nổi tiếng ở Việt Nam mà bạn nghĩ nên dừng lại việc lấn sân sang làm nghệ thuật và lý do. Gì? Sao ai không đang nói là đi dạy thì giờ sao biết sao tôi quánh giá. Chơi gì ác vậy? Bạn có góc độ công chúng. Khán giả. Tên đang chạy trong đầu tôi thì mới Dạ. nào. Ví dụ như là hiện giờ hay là được nói trong web Ôi, luôn. có ai ngừng lại dùng nó đang Hiện chạy giờ, trong đầu hiện tôi giờ, đâu. hiện Có giờ, ai ngừng lại dùng hiện đi giờ. rồi quá nhiều tên luôn nè, tôi không đều đâu. Nào hả? Nào đúng không? Không được nói trong quá khứ đúng không? Nào. Anh
chị nên ngưng đi, anh chị không sinh ra để ăn chén cơm của tổ nghiệp sân khấu đâu. Anh chị nên bước về đúng vị trí của mình thôi. Đừng tưởng là ai sinh ra cũng làm nghệ sĩ được. Đó, rồi bấm chỉ bơm kìa. Ai mà vẫn bước vào nghệ thuật thì sẽ gây ra ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của cộng đồng. Chúng ta có khả năng bị ô nhiễm âm thanh, chúng ta có khả năng bị sang chấn tâm lý sau một tiết mục dở. Một cái tên cũ, chị vẫn coi người này là người cũ. Đó là bạn Lệ ơi. Bạn ơi, Su biết vậy cho bạn uống. Nó không biết gì, xin biết luôn á thì nghe. Uống đi. Ủa nói rồi mà Uống vẫn đi. bị uống vậy đâu hả? Biết đại luôn, không phải showbiz. Nhưng ví dụ như tôi uống xong gợi ý cho tôi cái tên được không? Ủa? Quá chân kỳ, chị chân kỳ vậy. Ok, chúc mừng chị. Chị có bao giờ uống rượu chứ mà chị ngửi? Nói chứ ủa không uống Lên là nhưng lên, cứu giác bình thường. lên. Uống gì đi xa Cái là nước thường rồi đó. rồi, cái kiểu tay vẫn còn chĩa ra được nhẹ là nước thường rồi. Em thề với chị đó là rượu. Ôi, xuất sắc quá vậy. Chưa uống không có nghĩa là uống vô là thanh danh bại hoại. Hay là tôi có một khả năng tiềm ẩn mà bây giờ tôi mới nhận ra. Bây giờ Nó mới quá phát ngọt. triển ra. Có những Nó thứ quá ngửi ngọt. không ra nhưng mà lát nữa chị đi không nổi. Giống chị Miu đây chứ Đây ai. là tức gọi em chồng lên đó. Chị Miu đây lần trước. Chắc là mẹ tôi uống với mà. Bạn hay đối phương sẽ làm chủ cuộc vui trên giường và miêu tả tư thế quan hệ mà bạn thích nhất. Chắc là mọi người nhìn vào nghĩ là Miu chủ động lắm không? Miêu ghê lắm phải không đó cái kiểu. Có không? Không. Em nghĩ chị Miu thụ động. Yeah. Em tưởng tượng gì giống như ngôi sao biển á hả? Không. Giang năm cánh như Cái kiểu thụ động đó không phải kiểu của Miêu. Bà Miêu bà không chỉ dừng lại việc thích đối phương là chủ động. Tôi nghĩ rằng với tỷ lệ cao bà Miêu thuộc dạng là gài để đối phương chủ động. Chính xác, chữ gài luôn chị. Chị sẽ làm gì cho tới khi mà không làm gì hết cho tới khi mà chị gài được đúng như cái then chốt đó. Thế sau đó bà miễn trừ trách nhiệm. Ủa tôi có gì đâu, người ta mà tôi đâu Ủa, có gì nhưng mà tự nhiên câu chuyện của người ta mà sao mình nói vậy? bà đó mình nói cho đúng rồi luôn á. Bản năng đàn bà của tôi vẫn còn vẹn nguyên từ thời mà Nguyên Thủy. Từ thời mà tôi biết tôi là đàn bà tới giờ. người đàn ông cầm một cục gạch dớn vô đầu tôi xuống đắp lôi về ha. Đó, một con ngựa chiến giả sử mà nó lồng lộn như vậy, đó là nó đang lồng lộn để hất khỏi lưng nó những tay kỵ mã hạng bét để thanh lọc ra đó và tìm một cái người giỏi chửi cựa nhất. Tôi chủ động đi tìm người có thể biến tôi trở thành kẻ thụ động. Dạ. Đồng ý. Ý thứ hai là tư Ý thế. thứ hai là tư thế nào? Chắc là Miu uống. Ừ. Và cũng phải lý giải cái chuyện mình uống để không thể nói rằng là mình không có một cái tư thế nào mà mình yêu thích nhất. Chị sợ người ta nói chị không biết làm luôn. Chị đâu cần phải biện minh biện hộ vậy. Chị uống là Tôi có uống cảm thôi. giác như là cái sự rát mặt ở đây nó không đến từ các câu hỏi mà nó đến từ quá trình người ta đi tìm kiếm câu trả lời. Các bạn cứ ghé vô tát. Trời ơi, nỗi rác vẫn còn đó. Miu ơi, không lẽ hồi nãy em uống xong em rất ổn mà Miu không uống? Không, tại vì nếu mà nói ra một kỷ niệm đẹp với người này thì lại có lỗi với những kỷ niệm khác với những người kia. Thì đúng Và là cuối cùng là không có một cái position nào, không có một tư thế nào hay là không có một bạn tình nào gọi là mình yêu thích nhất. Tư thế đó và bạn tình đó đã là điều tốt nhất vào đêm hôm đó, ở khoảnh khắc Tại đó. thời điểm đó đó là thứ tốt nhất. Và nếu mà bây giờ tôi kể lại tất cả những khoảnh khắc thì nghi rằng chúng ta phải chia ra rất nhiều tập. Cho nên vào đúng khoảnh khắc đó tất cả mọi thứ đã là điều tốt nhất. Cho nên Miu xin Nó lỗi sẽ các có một anh, cái nếu các anh đang season xem riêng. chương trình này, Miu xin lỗi rồi. Đối với các anh tại khoảnh khắc đó, Đẹp cái nhất việc rồi. mình làm đó dẫu bậy bạ, dẫu sớm, dẫu muộn, dẫu trật ruột, dẫu gì đó vẫn là điều đẹp nhất, tốt nhất trong khoảnh khắc đó. Hãy là nước thường. Thơm. Tôi chiêu. chị Miu đặt cho chị Quyền. Rồi, tiếp nè. Cái này là hot chắc luôn nè. Ừ. Trong các chương trình thực tế game show hẹn hò hiện nay, bạn thấy chương trình nào cần thay đổi về nội dung hình thức, thể hiện cho phù hợp hơn với văn hóa Việt, không kể Love is Blind? Văn hóa Việt. Lớn chuyện rồi. Đang chơi vui có ai nói đến chữ văn hóa gì. Câu này em cũng sẽ uống.
Thế nhưng mà em sẽ phải Em vẫn muốn nói. Lý giải là lý giải là đấy. Em vẫn muốn nói nhưng thật sự là tại vì em thèm quá. Cho em muốn thôi. Có một câu hỏi đặt ngược lại là ai định nghĩa dùng tôi văn hóa Việt là cái gì nhỉ? thuần phong đó hả chị? Gọi là thuần phong phong. mỹ tục kể tôi chính Nên xác là hỏi về những các hạng chị nè mục chứ bây giờ Câu hỏi đầu giỏi đó. dòng mục lục nó là những cái gì? Câu Thực hỏi ra tốt văn hóa quá. là một cái phạm trù rộng và nó được cụ Để thể mà- hóa bằng từng cái bối cảnh và những cái sự kiện nó cụ quá thể. nó quá là khó. Cho nên Lớp đừng 2 có cũng là nói văn hóa nha. nhớ Nên là để quá để Kiểu khó vậy. nói rằng là một cái gì đó thì nó hoàn toàn nó không có phù hợp. ví dụ như là không giữ gìn trong sự trong sáng của tiếng Việt, đó là một dạng không phù hợp văn hóa Việt theo khán giả nói. Thế nhưng mà chị dám khẳng định với em là tất cả những thứ mà không những show truyền hình thực tế mà đã không phù hợp thì chúng ta cũng không được nhìn thấy luôn. Nó bị cắt phát sóng luôn rồi còn đâu nữa, đúng không? Nhưng mà câu này thì chị cũng uống đó. Đổi lại câu hỏi rằng là cái format nào nó không hay hoặc là nó đã cũ Nó chưa ổn. hoặc nó chưa ổn thì chị sẵn sàng chị nói ngay, nhưng mà ở đây nói rằng là không phù hợp với Bây giờ văn hóa Việt thì không có nói. Tiện thể là cái gì đã cũ và cái gì chưa ổn. Đến một cái chương trình thực tế về hẹn hò nhưng là mà phải hẹn. là phải hẹn hò, cái đấy là cái cũ đầu tiên mà cần phải thay đổi. Chúng ta gặp 1.500 con người ở trong suốt cuộc đời mình mà cũng có phải là có mấy người đi được với chúng ta một đoạn đâu, mà đòi là một người vừa mới gặp được nói chuyện được vài tiếng ở trong một cái show truyền hình nào đó và là phải muốn nó phải có một kết quả mỹ mãn, một hôn nhân xong rồi hai đứa con dắt tay hai bên, không có. Nhưng mà chúng ta là những người ngoài nữa, chúng ta chỉ là khán giả thôi, chúng ta xem cái show xong chúng ta chưa thấy đủ à, mà chúng ta còn muốn xa hơn nữa thì với em rất là cái tư tưởng cần thiết. Cái đấy là cái đầu tiên nó cũ rồi. Người ta được quyền ước mơ nhưng mà ước mơ trên cả cái cuộc sống người khác cũng rất cần. Thì cái đó là cái đầu tiên mà nghĩ là cần phải thay đổi. Cái thứ hai là có thể thay đổi một chút về Setting design. Bớt màu màu mè mè kim tuyến hơn. bớt hoa một vài kim tuyến. Cho đến bao giờ Nó truyền phải hình mới thật sự tự giải phóng bản thân truyền hình ra khỏi những cái bình bông giả. Và dàn dây leo giả nữa chị. Em Và không nó thể xuất chịu hiện được. ở bất cứ nơi nào có lỗ trống. Và những cuốn sách không bao giờ có ai đọc nhưng luôn có một cái kệ sách đằng sau lưng trong mọi talk show. Tại vì hãy có nhiều hơn những ly rượu ở trong Làm talk biết show. rồi những bạn mà không có nghiệp vụ về truyền hình vẫn có thể set up được sân khấu, tại vì nó cứ vậy Nó vậy là vậy công thức vậy rồi, vậy nó là hả? công thức rồi. Nó giống bộ đồ của chị nè. Nước thành, Em hãy nước cứ hy thành. vọng đi Huyền ơi. Thôi cái này là nước thánh rồi. Ngồi là biết luôn rồi. Ngọt ngào. Cảm nhận ngon. Giống như chị cảm nhận đúng không? Cái này là từ Cái là gạo sake, đấy. sake, Ừ, sake. ngọt. Chào mừng Là đến nó với rất câu lạc bộ bộ. các thánh nữ. Trời ơi đi luôn. Nữ hoàng tâm linh. Rồi. Rồi. Câu cuối Một rồi đó. tối của Dustin nha. Trong Chào. 19 tập Stories đã phát sóng, bạn đánh giá tập nào hay nhất? Sôi động nhất, lôi cuốn nhất, được view sôi nổi nhất, khách mời hào hứng nhất, mặc một bộ denim từ đầu đến cuối. Và tập nào chán nhất, tập nào dở nhất, Trời má ơi. ngủ nhất, phải can thiệp edit nhiều nhất, editorial nội dung không có gì hay ho, chỉ ngồi uống và uống cho đến chết, nhân vật không bao giờ nói thật, rồi xong host thì cũng chán chết. Thì mình làm chương trình mình phải biết cái nào hay cái nào dở. Đúng rồi, mà mình không biết thì mình uống thôi, mà không lẽ trong chính chương trình của mình phải uống thì Hay Mà còn uống lúc nãy rồi đó nha. mà mình nói thì mình nói chứ. Nói hả? Ví dụ như tôi không gọi được một cái tên trong showbiz là hoàn toàn bình thường, thì tôi không phải thuộc về showbiz. Hôm nay là chương trình của bạn. Chương trình mà mấy người làm mà mấy người không biết. Tất nhiên phải nói là cái tập mà hay nhất, nó có cái lý do để nó hay nhất là tại vì cái người đó ngồi lại ở đây lần thứ hai, chứ mà dở thì tự nhiên Đi cho luôn bài đi. tập thứ hai là Kính thưa quý vị, Vương Miện thứ hai đã được đội đứng đầu của chương trình đêm hôm nay. Mấy Dạ. bài bắt không có kìa. chị quên đem cái dương miệng theo rồi. Cái dương miệng của chị đâu? Không, đầu tự phát sáng được. Nữ hoàng tâm linh. Kính thưa quý vị, hay là Hào Hai quang lần hai tỏa lần tỏa. đăng quang. Ủa còn cái tập dở nhất hả? Tập dở nhất cũng bị khó ha. Mà nó không phải là dở, mà có thể nó có thể lý do chủ quan là Dustin là host nữa. Với lại có thể À. Dustin phải ngưng phân bua tập nào dở nhất. Chị để sẽ dễ được em chịu chấp gì hết. Dustin nghĩ là Dustin không khai thác được hết mọi người á. Đó chính là tập anh Quốc Cơ, anh Quốc Nghiệp. Là bởi vì Dustin đã nhắm trước là cái tập này ra anh Quốc Cơ, Quốc Nghiệp phải làm 100 bậc thang chồng đầu. Tại vì anh nói như vậy rồi. Cuối cùng
hai anh không có điều kiện để làm, thế là cái tập nó bị xịt luôn. Mọi người hiểu không? Khi mà em đặt cái tựa là quốc cơ quốc nghiệp sẽ thực hiện thử thách 100 bậc thang để phá cái kỷ lục ngay tại Nguyễn Huệ, hai anh nói luôn và đặt cái tựa luôn, cuối cùng hai anh không có điều kiện để làm. Nó có thể là điều kiện sức khỏe, điều kiện về tài chính, thế là nó xịt luôn và em bị buồn luôn. Và em coi cái tập đó em rất buồn, bởi vì cái em mong muốn là một cái follow up của cái tập đó là hình ảnh của hai anh tại Nguyễn Huệ. Không có vậy thôi, nhưng không phải tại mọi người. Nhưng mà đó đúng là một cái bước mà em đẩy cái kỳ vọng của em cho Bar Stories vượt ngưỡng. Đúng là em muốn thành lập một cái kỷ lục ngay trong cái show này. Em liên hệ anh quốc cơ quốc nghiệp cách đó gần 1 năm trời. Em liên hệ qua chị Hồng Phượng, vợ của ảnh, xong mà em nhắn cho tới Facebook của ảnh luôn. Và em rất trân trọng điều đó và em nghĩ là phải bắt đúng cái khoảnh khắc mà hai người chuẩn bị làm cái gì đó wow. Nhưng mình quên mất là họ làm một cái sự liều lĩnh, không phải là tính toán theo kiểu là muốn là làm, mà nó có rất nhiều thứ. Đúng. Tiền, Sức khỏe, bảo hiểm. đúng rồi. Thành lập một cái kỷ lục, nhất là trong cái nghề nhiều rủi ro như các anh đó, thì chắc chắn nó không thể nào dựa trên những giây phút bất đồng. Vì một tính toán sai nó có thể ảnh hưởng đến sức khỏe, sự nghiệp mãi sau này, tương lai, hạnh phúc, sinh mạng. Có một lần được làm việc phỏng vấn với quốc cơ quốc nghiệp thì mình vẫn còn nhớ rằng là cái cảm giác một người anh em ruột á, khi mà trọng lượng của đời sống, ý nghĩa của người anh em ruột kia của mình đang ở trên đỉnh đầu, thì cái riềng mối ruột thịt đó khiến cho công việc của họ càng cần đòi hỏi cẩn trọng. Đó không chỉ là một người đồng nghiệp. Đúng là ở đây thì mình có thể nói là Dustin thoát hiểm câu hỏi rất khó trong gang tấc, đó là đối với quốc cơ quốc nghiệp thì mình cũng biết là chắc là hai anh ấy cũng tiếc một cái cơ hội để mà lập kỷ lục như vậy. Và em nói là em tiếc một cơ hội gặp lại mỗi một người khách mời của em, chứ em không có muốn một lần rồi say goodbye luôn. Tại vì em làm đường dài chứ em có làm một năm 2 năm rồi em cắt. Một ví dụ điển hình là chị Jasmine quay lại là em muốn cho những khách mời khác đã từng xuất hiện họ cũng sẽ quay lại đây và đem những câu chuyện từ những 1 năm 2 năm qua mình không gặp nhau đem về cái bàn này. Và chị tin rằng là mỗi người khi đã xuất hiện trên một tập Bar Story, cái điều này mình có thể tham khảo BB Trầm hay là Nam Thư hay là anh Công Tri. Chỉ cần là nếu mà mình xuất hiện lại, đã còn nhiều câu chuyện muốn nói nữa. Và đương nhiên là khi mà chị theo dõi các tập của em thì khi mà mọi người lần đầu tiếp cận với Bar Story thì chính cả các nghệ sĩ chứ không chỉ là công chúng vẫn còn ngỡ ngàng. Điều tệ hại nhất khi chúng ta cung cấp cho họ đó là sự tự do. Con người ta luôn luôn trao đảo. Ở đây mọi thứ tự do, không có gì kìm nén. Bạn có thể thậm chí là nói đùa, thậm chí là nói đệm, thậm chí là nói chêm tiếng Anh vào. Thì khách mời của Bar Story thường là bước đầu tiên sẽ là giới hạn sự tự do của tôi ở đây. Có thể quan sát qua vài câu hỏi đầu là cả khách mời họ đang tìm sự giới hạn ở đâu. Tôi có thể thoải mái đến như thế nào, tôi có thể cười to, khóc lớn, tôi có thể nói thật đến đâu. Và thường là các anh và các bạn mất khoảng 2/3 thời lượng để nhập cuộc. Và tôi tin rằng là mỗi người khách mời của Dustin trong Bar Stories khi họ xem lại cái tập đó của họ đều có cùng suy nghĩ với tôi là họ muốn quay trở lại. Tiếc quá, đã mất tốn 2/3 thời lượng để không thật sự có một buổi vui hết mình với nhau. Em rất là cảm ơn mọi người bởi vì cuộc vui chưa hết, chúng ta còn thưởng thức. Vui nữa hả? Tao thấy vui lắm rồi Hết đó. rồi, nhưng chúng ta sẽ còn thưởng thức âm nhạc. Mọi người cùng ở lại với em để nghe 2 bài hát đến từ Tia, một cô bé mà em rất thích. Yeah, okay, let's welcome to Bar Live. Bar Stories là phải có Bar Live. Là khách mời tới đây là phải được ăn, được uống, được chơi, được nói và được nghe nhạc. Thì lần này Dustin muốn giới thiệu với mọi người một cô ca sĩ, nhạc sĩ đã từng xuất hiện trong Bar Story rồi, đó là Tia. Và bạn Danh, đáng lẽ Tia ngồi giữa, bạn Danh thì ngồi ngoài. Nhưng mà vì Tia có góc mặt rất đẹp cho nên là không thể ngồi giữa. Thế là bạn này cầm một cái đàn hơi to nên chị thông cảm nha. Chị lại nghĩ là ổn. Chị ổn không? Chị Miêu ổn. Có làm cho chị bị cựa rác gì không? Chị vẫn với tới. Rồi bây giờ Tia ơi, em hãy giới thiệu cho mọi người hôm nay em sẽ trình diễn cái gì? Em chào các chị và chào anh Dustin. Thì hôm nay là em sẽ biểu diễn một ca khúc mà em vừa mới ra mắt cùng với rapper LK. Em không thể rap được nhưng mà em sẽ hát phần của mình thôi. Ca khúc Vale. Như Vale xuyên vào chiếc ly, như kim cương yêu màu sắc của ánh nắng mai.
bên những giọt bóng mây, để chạm vào từng ngọt ngào ta giữa anh mãi chốn này. Và xin cho ta được hóa mây trôi, đưa anh đi dạo khắp muôn nơi, ngắm thế giới đó bao la những sắc màu tươi mới. Xa ta như con thuyền mãi lênh đênh, phía xung quanh như là nước trong xanh, lạc vào màu mắt anh trong ngất như thiên đường em mơ. Vì bầu trời đó quá nhỏ bé, làm mình tại thời gian trôi ngắn hơn tình yêu ta dành cho nhau. Vượt nghìn trùng bao xa khoảng cách, để cho một đời đã tìm thấy nhau. Như tình yêu đã mãi mãi luôn dành cho nhau. I can feel the sun. I can feel the sun. Và xin cho ta được hóa mây trôi, đưa anh đi dạo khắp muôn nơi, ngắm thế giới đó bao la những sắc màu tươi mới. Xa ta như con thuyền mãi lênh đênh, phía xung quanh như là nước trong xanh, lạc vào màu mắt anh trong ngất như thiên đường em mơ. Vì bầu trời đó quá nhỏ bé, là vì tại thời gian trôi ngắn hơn tình yêu ta dành cho nhau. Vượt nghìn trùng bao xa khoảng cách, để cho một đời để tìm thấy nhau. Như tình yêu đã mãi mãi luôn dành cho nhau. Hãy bỏ lại sau lưng bao muộn phiền nó nhé, giữ lấy những khoảnh khắc qua bình yên nhỏ bé. Em sẽ thấy gian trôi nhanh hay ta vội hết yêu, khi trong con tim yêu thương luôn đam mê rất nhiều. Và hãy nắm chặt tay đi cùng em khắp mọi nơi, để tình yêu dẫn lối, để tình yêu dẫn lối. Em xin cảm ơn. Em nghe đến cái đoạn để tình yêu dẫn lối cái xong chị nhớ đến cái kỷ niệm biến cố của chị Viên. Nào chị dẫn ra biển luôn đó. Biến đúng cố không? thì mọi người chưa có nghe. Khi nào ra tập này mọi người coi lại biến cố Cô chị Miu lại là gì gì? Dẫn lối đi thẳng ra biển, ôm phản lao ra biển. Nhìn chị Miu vậy chắc là nhiều biến cố trong cuộc sống. Tình yêu. Vương miện thứ ba trong ngày. Chúng ta biết là ba chị đều là guru của chương trình Love is Blind. Dạ. Và trong chương trình này thì Tia cũng có một nhiệm vụ nữa. Dạ. Đó là gì? Đó là sáng tác và hát ca khúc nền của Yeah. Love is Blind. Ca khúc chủ đề. Dạ. Và mời em. Ok. Và sau đây em sẽ thể hiện ca khúc Ông Thần Yêu do em sáng tác. Ông vẫn hay bước bên tôi, dạt cánh môi tôi bên tôi, và cho tôi lời khuyên về chân tình. Làm sao cho hết cô đơn, đã có lắm lúc tôi vô tâm, rồi đánh mất hết những anh thương mình, nên đêm nằm không buồn ngơ ngơ. Ông thần tình yêu hiện lên trong mơ cô bé. Sao nhìn cô cứ buồn, cô ơi chớ nghĩ nhiều, vì tình yêu rồi sẽ đến. Và đừng quên lời tôi đây, love is là baby, không cần kim tìm hay quá vội. Hãy mở rộng trái tim, nghĩ ra lớn và yêu hết mình. Trên trần gian mấy ai
tôi như xuân như nan hà, bao niềm vui từng theo thu đông tàn. Nay về đây và lòng tôi ngất ngây, tôi hân hoan nhịp chân trên con phố, bên hàng hiên thế gian ấy rất buồn. Anh vừa chia tôi cô và tuyên bố sẽ không yêu ai đến hết đời anh ấy à. Sao mặt anh cứ buồn, tôi nói chớ nghĩ nhiều, vì tình yêu rồi sẽ đến và đừng quên lời tôi đây. Love is life baby, không cần kim tìm hay quá vội, hãy mở rộng trái tim, nghĩ ra đơn và yêu hết mình. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà muốn phí hoài, hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu những ý ta. Love is life baby, eh, eh, yeah, oh. Love is life baby, eh, eh, yeah, oh. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà muốn phí hoài, hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu những ý ta. Khắp khuôn khả. Ủa tụi chị của Thái Lan vậy em Bangkok hả? Em đang học tiếng Thái. Nhưng mà có lẽ là đến một cái hành trình nào đó của Love is Blind thì sẽ phải nhờ nữ tác giả sáng tác ra là cái bà bụt, chứ không phải Con chị Tại đó vì mới đầu biết, là đúng em đâu rồi. có biết ở đây có concept. đến ba bà bụt thôi. Bắt đầu em chỉ có biết là anh Dustin thôi, nhưng mà bắt đầu em cũng nghĩ là anh Bây giờ Dustin mình là bà rồi, hoàn toàn nhưng là cái trường hợp là các ca sĩ chuyển giới bài hát là từ anh em, ví dụ như là bây giờ thay vì là Làm một cover, cô bé đi thì cover là một đi. cậu bé thì về phòng ngủ trong đêm thì tự nhiên gặp mở bà một bụt. cái gì đó cái xong là ôi sẽ chia sao nổi. Bà bụt này mà xuất hiện nó không muốn thức dậy, nó không muốn thức dậy nữa. vì sao con khóc. Mà bà bụt này á không có làm tìm kiếm người yêu cho cậu bé đâu mà bà Bà đưa ra những lời khuyên. bà ăn cậu bé luôn à. Bà không có ăn đồ sống. Đó chứ, cảm ơn Tia rất là nhiều, cảm ơn công ơn danh. chị. Lần đầu tiên đó xin được nghe bản live luôn, tại vì đó xin nói với hai bạn là đừng có cho đó xin biết cái gì hết. Và bài hát này thì là Tia tự sáng tác hay là sản xuất âm nhạc từ đầu đến cuối luôn, và không sửa một cái gì hết. Và rất là thích, cảm ơn Tia. Cảm ơn anh. Cảm ơn công danh. Cảm ơn anh tất cả ba chị guru xinh đẹp của em. Cảm ơn em. Yes, chúng ta sẽ hẹn gặp lại trong Love is Blind và những tập sắp tới nữa. Ok, xin chào mọi người, thank Chào. you. Và đừng quên đăng ký kênh Dawson on the Go để theo dõi những chương trình hấp dẫn tiếp theo. See ya!